Đúng là nơi mình muốn đây này. Anh nhìn này, em nhìn này. Đấy, thấy chưa? Rượu ngô à, phải không chú? Là rượu ngô à? Rượu gạo à? Có là rượu gạo à? Chả có khoản ăn mình nói gì lấy gạo nấu rượu nữa. Thế chú bảo là rượu gạo. Thế nó là rượu ngô đúng không chị? You're like a circle that floats around me, keeping me. Mỗi khi nghĩ về Hà Giang, du khách thường nhắc đến các phiên chợ vùng cao mang đậm bản sắc dân tộc như chợ phiên Lũng Phìn, chợ phiên Đồng Văn. Và khi nhắc đến các phiên chợ đặc sắc nhất của vùng cao Hà Giang, người ta thường sẽ nhắc tới chợ phiên Mèo Vạc, một phiên chợ nổi tiếng họp vào chủ nhật hàng tuần giữa trung tâm thị trấn huyện. Có đến Mèo Vạc mới thấy không quá khi nói chợ phiên nơi đây chính là một bảo tàng về đời sống của đồng bào các dân tộc trên đất Hà Giang đầy những điều mới lạ. Hello, xin chào tất cả anh chị em. Mình là A Táo Hà Giang và hiện tại nơi mình đang đứng đây chính là thị trấn Mèo Vạc anh chị em. Kìa, đó là thị trấn Mèo Vạc anh chị em nhé. Hôm nay mình có mặt ở đây là vào ngày Chủ nhật anh chị em. Một ngày Chủ nhật vô cùng đặc biệt. Nếu mọi người chưa từng biết thì mình sẽ bật mí cho anh chị em biết rằng ở thị trấn Mèo Vạc thì mỗi một tuần sẽ có một phiên chợ duy nhất vào ngày Chủ nhật hàng tuần. Và hôm nay rất vui, đó chính là ngày Chủ nhật anh chị em. Tất cả mọi người, tất cả bà con ở xung quanh đây sẽ có mặt ở chợ Mèo Vạc, cùng nhau buôn bán những sản vật mà bà con có thể tự trồng được, tự kiếm được ở trên rừng. Và ở đó sẽ có rất nhiều những cái nét văn hóa đặc trưng của bà con dân tộc Mông ở Hà Giang. Và xin mời anh chị em chúng ta cùng xuống với thị trấn Mèo Vạc và cùng khám phá chợ phiên Mèo Vạc nhá. Đi thôi. Hello anh em, đây là chợ đêm Mèo Vạc này. Nhưng mà không phải chợ đêm đâu, bây giờ là chợ ban ngày rồi. Theo mình nhá. Mèo Vạc là một huyện vùng cao nằm trong cao nguyên đá Đồng Văn, phần lớn diện tích là đá. Dân số của huyện với đa phần là đồng bào Mông, sinh sống cùng với đồng bào các dân tộc khác như Dao, Lô Lô, Dáy. Dù đời sống vẫn còn rất nhiều khó khăn nhưng cộng đồng các dân tộc ở đây luôn gìn giữ rất tốt bản sắc của dân tộc mình. Điều này đã được thể hiện rất rõ tại các phiên chợ ở trên địa bàn, trong đó đặc biệt là chợ phiên huyện Mèo Vạc. Không ai biết chợ phiên Mèo Vạc hình thành từ khi nào, nhưng cứ mỗi sớm tinh mơ ngày Chủ nhật hàng tuần, các nẻo đường ở trên miền đá xám này người dân lại nô nức kéo nhau xuống chợ. Vậy nên cứ tầm 4 đến 5 giờ sáng, tiếng cười nói rộn ràng cả một vùng sẽ khiến cho những du khách phương xa mới đến đây không thể nằm yên mà chờ trời sáng, mà cũng phải lục đục hò nhau dậy để đến chợ. Xuống chợ đã thành một nét văn hóa không thể thiếu của người dân Mèo Vạc nói riêng và vùng cao Hà Giang nói chung. Sau những ngày lao động vất vả, ngày cuối tuần cũng là lúc để đồng bào các dân tộc hướng về chợ, mua sắm các nhu yếu phẩm phục vụ đời sống hàng ngày. Ngoài ra xuống chợ còn là một nhu cầu quan trọng khác, đó chính là giao lưu tâm tình. Đây là một giá trị khá đặc biệt của chợ phiên vùng cao Mèo Vạc, khác hẳn với các phiên chợ miền xuôi. Đó chính là một đặc trưng, một yếu tố tinh thần song hành với các yếu tố kinh tế. Ông ơi, cái này ông bán mấy tiền? Cái này ông bán mấy tiền? Bao tiền cơ? Chí chẩu á? Ừ. Chí chẩu là bao tiền nhỉ? Chí chẩu là... Đâu à? cháu lại không biết nói tiếng Mông. Hả? Cháu lại không biết nói tiếng Mông. Không hiểu là gì nhỉ? Một lịch trình hoàn hảo sẽ giúp cho bạn có đủ thời gian để dạo chơi chợ Mèo Vạc. Vì nếu tới đúng ngày chợ phiên mà lại không được trải nghiệm chợ phiên thì đúng là một tiếc nuối day dứt mãi không nguôi. Có người chỉ vì lỡ một phiên chợ mà phải sắp xếp lại cả một hành trình mới để tới Hà Giang thêm một lần, chỉ với mục đích là trải nghiệm chợ Mèo Vạc đó các bạn. Hãy liên hệ A Táo để có cho mình lịch trình tuyệt vời nhất, giúp bạn trải nghiệm hết những điều đặc sắc trên cao nguyên đá Đồng Văn nhé mọi người. Bên dưới phần mô tả thì có link liên hệ Táo đó, mọi người nhớ tìm Táo và nhắn qua đó nha. Đến với chợ phiên Mèo Vạc thì điều đầu tiên khiến du khách ngạc nhiên nhất chính là quy mô của phiên chợ. Đây là phiên chợ vùng cao lớn nhất của Hà Giang, lớn như hai cái sân bóng gộp lại cũng nên. Điều mà làm cho du khách ngạc nhiên hơn nữa chính là màu sắc sặc sỡ của những bộ trang phục truyền thống của các dân tộc tại phiên chợ này. Chính từ suy nghĩ xuống chợ là đi chơi chợ, nên cứ mỗi người xuống chợ đều ăn mặc rất đẹp, đặc biệt là chị em phụ nữ với những bộ trang phục truyền thống của đồng bào mình. Vì vậy mà chợ phiên Mèo Vạc như một vườn hoa khổng lồ, rực rỡ với biết bao nhiêu là loài hoa và sắc màu giữa vùng đá xám biên cương. Một nét độc đáo khác ở chợ Mèo Vạc đó là dù là chợ huyện, nhưng chợ phiên Mèo Vạc lại mang hồn cốt của một chợ quê, với đa phần hàng hóa ở đây là do người dân tự sản xuất mang ra bán, trao đổi như rau quả, nông cụ sản xuất, các sản phẩm vải lanh truyền thống, đồ ăn, thức uống, trang sức hay thảo dược, thậm chí cả trâu bò, gia súc hay là pet cưng trong nhà cũng được đem ra chợ để bán luôn.
Đồng bào các dân tộc thì đưa hàng hóa về bán gần như là không nói thách giá, không có chuyện ép mua hay ép bán. Như mình mới nói ở trên về việc buôn bán trâu bò gia súc thì đây nhé, ở một góc cuối ở khu chợ Mèo Vạc chính là chợ của gia súc này, tập trung những con bò vàng nức tiếng của vùng cao nguyên đá, những con dê núi đá nữa, hay những con lợn lũng bù bản địa rất là nổi tiếng của miền đất Mèo Vạc. Khu bán rượu ngô cũng thú vị lắm nha mọi người. Hai dãy người đứng xin xít nhau, nào là can to can nhỏ, nào là người đong người bán, nào là người mua người thử, chỉ chừa lại đúng một con đường nhỏ xíu ở giữa để dành cho ai muốn đi qua thì đi, thậm chí còn phải chen lên một chút mới có thể di chuyển qua được những đoạn này các bạn ạ. Nếu chỉ thử rượu thì từ đầu dãy đến cuối dãy thôi, không khéo là bạn đã say mất rồi. Mà có một điều đặc biệt là chỉ thấy phụ nữ bán rượu thôi nha các bạn. Gần đến nơi thì mùi thơm của rượu ngô sẽ dẫn lối bạn đi đúng đường, nên không cần phải lo ai chỉ đường đâu. Thôi ra hơi đây rồi, anh em đến đây rồi. Đúng là nơi mình muốn đây này. Anh nhìn này, anh em nhìn này. Đấy, thấy chưa? Rượu ngô à, phải không chú? À, rượu ngô à? Rượu gạo à? Là rượu gạo à? Chả cố mà ăn mình nói thì lấy gạo nấu rượu thôi. Thế chú bảo là rượu gạo, thế nó là rượu ngô đúng không chị? Không biết nghe đâu. À không biết nghe à? Đây căng này thơm này. Rượu lâu này nó màu vàng. À, Trắng tinh. nó trắng tinh là rượu mới hả chị? Đúng rồi. Các pha nó làm gì có màu. Ôi chị nói tiếng Kinh giỏi đấy nhỉ, vừa nãy em hỏi bao nhiêu người ở dọc đường mọi người không biết được nói tiếng Kinh đâu. Tại họ không thích nói thôi. À tại họ không thích nói. Không em hỏi giá, hỏi để mua ấy. À thế à? Một Em- nghe là không nghe được. Em hỏi mua cái gùi kia kìa, hỏi bao nhiêu tiền chú không biết được nói đâu mà. Tùy từng cái nhỏ ít tiền, cái to thì nhiều tiền. Cái to như kia bao tiền hả chị? Cái to như cái đấy á? Vâng. 100.000 thôi mà. 100.000 Bây thôi. giờ chắc có 120. À đấy ạ. Tùy từng mùa anh ơi. Mùa bẻ ngô thì nó đắt hơn. Nhưng mùa này Mùa này không phải bẻ. mùa bẻ ngô mà nó Vâng. sẽ rẻ hơn. Cái gì thì cái phải mùa của nó mới được giá. Trong chợ còn có quầy rượu rất là thú vị này các bạn. Những người anh em lâu ngày không gặp, nếu muốn nghỉ chân hàn huyên với những câu chuyện vui thì sẽ ghé vào những quán rượu như thế này để ngồi nhâm nhi chén rượu nhạt và tấu hài những câu chuyện cuộc sống, kể cho nhau nghe những câu chuyện về cuộc sống hay chuyện nương giấy hay chuyện con cái, nhìn như những quán trà đá vỉa hè vậy các bạn nhỉ. Mình thì mình sẽ gọi đây chính là những quán rượu ngô vỉa hè. Tất cả đều cho thấy đây là một không gian đặc trưng của vùng cao, một phiên chợ chất cả về số lượng hàng hóa và số lượng người tham gia, và cả ở mức độ quan tâm của người bản địa nữa. Giờ đây thì chợ Mèo Vạc không chỉ trở thành một không gian văn hóa rất riêng biệt của cao nguyên đá Đồng Văn, mà còn là một lễ hội đúng nghĩa của vùng cao nguyên đá huyền diệu này. Những năm gần đây, trước sự phát triển của chợ phiên Mèo Vạc đáp ứng được nhu cầu mua sắm giao lưu của người dân, thì huyện Mèo Vạc đã quy hoạch chợ một cách quy củ. Vì thế đến chợ Mèo Vạc giờ đây dù mang hồn cốt của một chợ quê, nhưng chợ sinh hoạt rất khoa học. Các mặt hàng được bán theo dãy, rất dễ cho người tìm mua và so sánh hay lựa chọn. Đó là những dãy hàng nông sản, những dãy hàng quần áo, những dãy hàng nông cụ, dãy hàng chuyên bán rượu. Với tư duy đi chơi chợ nên khu ẩm thực tại chợ Mèo Vạc cũng chiếm một không gian rất rộng lớn và cũng là nơi thu hút rất là nhiều người dân. Đây chính là khu bán phở này anh chị em. Như mọi người nhìn thấy ở trong này có rất là nhiều những hàng phở khác nhau. Ở đây thì không chỉ bán mỗi phở đâu anh chị em, còn có cả bánh trôi nước, rồi có cả món liên quan đến bún này, đậu phụ này. Nói chung là tất cả những hàng thực phẩm ở trong này đều có rất là nhiều. Và cùng mình ghé qua một quán phở ở đây nha anh chị em nhá. Đây là quán phở thịt lợn. Phía bên trái này, đây là quán phở thịt lợn này. Đó. Tất cả phở ở trong chợ này đều là phở tráng tay hết anh chị em. Đều là phở tráng tay hết anh chị em nhé. Đây là bát phở lợn siêu ngon này. Thịt heo này, sợi phở này, mọi người có thấy khác biệt không? Đây, một tô này chỉ có 25.000 nha, 20.000 nha. Càng thời điểm cuối năm thì chợ phiên Mèo Vạc lại càng đông hơn, lượng người đổ về đây thì đông như là nêm. Hàng hóa cũng trở nên phong phú hơn rất nhiều để đáp ứng nhu cầu mua sắm Tết của bà con. Với những màu sắc đậm đà như vậy thì chợ phiên Mèo Vạc đã trở thành một điểm đến hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước mỗi khi đến Hà Giang.
Không gian văn hóa chợ Mèo Vạc để lại những cảm nhận rất đặc biệt cho mỗi du khách khi đến đây. Đó chính là cánh cửa để giúp cho mỗi du khách dễ dàng có một cảm nhận chân thực, bao quát về cuộc sống của đồng bào các dân tộc trên cao nguyên đá. Trên miền đá Mèo Vạc, đồng bào các dân tộc có lối sống duy tình, gắn kết. Qua phiên chợ Mèo Vạc có thể thấy các văn hóa đặc trưng của các dân tộc được gìn giữ một cách hết sức tự nhiên. Chợ Mèo Vạc trở thành một không gian để gắn kết, chứ không chỉ đơn thuần là nơi mua bán trao đổi. Trái lại, đây còn chính là một không gian bảo tồn các giá trị bản sắc dân tộc một cách tự nhiên nhất và tốt nhất. Tới với Hà Giang thì bạn đừng bỏ qua chợ Mèo Vạc nhé, vì đó sẽ là nơi xe duyên, thành vợ thành chồng của biết bao nhiêu đôi trai gái ở trên miền đá Hà Giang nữa. Những cuộc hẹn lúc xuống chợ đều là những cuộc hẹn vội sau những ngày vất vả nương rẫy, nên thường cũng rất tình đấy các bạn ạ. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video của mình. Hãy để lại comment và chia sẻ video này cho bạn bè của mình cùng biết nhé. Và nhớ là ấn vào nút đăng ký kênh. Hãy ấn vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất từ mình. Cảm ơn tất cả các bạn.